Vào chùa lễ cúng linh đình, ở nhà cha mẹ của mình đói nhăng, mẹ cha thèm chẳng cho ăn, để dành cúng Phật để gian xin lộc tài. Thấy sư thì tay chắp lại tay, cúi đầu lễ phép thưa ngài xưng con. Dù sư nhỏ tuổi bằng con, mẹ cha nuôi nấng thịt mòn xương hao. Đi về chẳng hỏi chẳng chào, tôi tớ tớ khác nào người dân. Lễ dân đầu đội phụng cung, bữa cơm cho mẹ tự bưng tự mò. Cả đời mẹ chẳng biết cho, tình sâu ơn nặng ai đo được lòng. Lớn lên dựng vợ gả chồng, thành gia lập thất nên ông nên bà. Rồi con quên cả mẹ cha, thời gian còn bận la cà rượu bia. Ai cũng được cha mẹ